Chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong video clip hướng dẫn sử dụng thiết bị Smart Tool cho chức năng lập trình khi thay thế SU mới. Khi SU cũ bị lỗi hỏng hoặc không sử dụng được nữa, chuẩn bị ta cần có một SU mới cùng một chìa đều đồng bộ, một SU cũ đã bị hỏng hoặc một ECMD của SU cũ. Bước đầu tiên, ta sẽ kết nối thiết bị Smart Tool với SU đã bị lỗi để đọc ra mã ECMD như trong SU này. Tôi sẽ kết nối Smart Tool với SU. Sau đó chọn chức năng đọc KD cho SU của Honda P6 hoặc XADV. Chọn Auto Program, chọn Hit KD. Vâng, thiết bị sẽ đọc ra ECMD new trong SU. Tiếp theo, tôi sẽ new lại cái mã ECMD này. Tôi sẽ chụp lại cái mã ECMD. Bước tiếp theo, tôi sẽ kết nối SU mới với thiết bị Smart Tool để ghi cái mã ECMD vừa mới đọc ra từ SU bị lỗi. Ta chọn chức năng Start New ECMD, nhập mã ECMD. Mã ECMD tôi vừa đọc ra từ SU bị lỗi là 031-610. Vâng, Enter. Thay thế SU thành công. Ta có thể kiểm tra lại bằng cách đọc lại cái mã ECMD. Vâng, trên màn hình là mã ECMD mà tôi vừa biên tập vào. Thế thì với cái thao tác này, cái việc thay thế SU sẽ cực kỳ đơn giản và đảm bảo thành công, rút ngắn thời gian sửa chữa cho anh em thợ. Và việc của khách hàng là gì? Chỉ cần mang SU về cắm lên xe và nổ máy mà không cần phải thao tác gì thêm, cực kỳ đơn giản, hiệu quả mà chắc chắn thành công. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi video clip. Hẹn gặp lại anh em trong các clip tiếp theo. Xin chào, cảm ơn.